Xin chào bạn, chào quay trở lại với cái tính. Video này tôi sẽ dẫn các bạn cách vào chế độ recovery mode của con máy Oppo A57 2022 nhé. Đây tôi sẽ vào cài đặt này. Giới thiệu điện thoại này. Oppo A57 CPH 2407 nhé, 2022. Để vào chế độ recovery mode, đầu tiên ta sẽ phải tắt nguồn. Để tắt nguồn thì ta sẽ sử dụng tăng âm lượng và đến nguồn ấn cùng lúc nhé. Rồi, ta sẽ tắt nguồn này. Người ta sử dụng phím giảm âm lượng này, đè nút giảm âm lượng volume down và phím nguồn power up, power cay. Rồi, lên nguồn ta thả nút nguồn này và vẫn giữ giảm âm lượng nhé. Rồi, ok, mình vẫn giữ bên này. Rồi ta sẽ vào index này, hoặc nếu bạn không sử dụng cảm ứng, bạn sử dụng tăng giảm di chuyển vào nguồn để chọn nhé. Đấy, ở đây thì cái recovery của nó rất đơn giản. Nó chỉ có WP, ta reboot và phân đọc. WP là các bạn format ở trong ổ, hay là bác khởi động lại bà là tắt hẳn nhé. Để tôi sẽ reboot. Vừa rồi mình vừa dẫn các bạn cách vào chế độ recovery mode của con máy Oppo A57 2022. Chúc bạn thành công. Các bạn nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ nhé. Chào các bạn.